Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với OneCat News số phát sóng thứ tư. Lời đầu tiên, mình xin kính chúc mọi người có kỳ nghỉ lễ an lành bên gia đình, đặc biệt là thật nhiều sức khỏe và bình an nha. Còn bây giờ, cùng mình điểm qua các tin tức có trong bản tin tuần này nhé. Với mong muốn cung cấp cho khách hàng những giải pháp tốt nhất từ Autodesk, OneCat Việt Nam đã nỗ lực đầu tư về nhân sự và chứng minh năng lực qua các khóa đào tạo chuyên sâu để đạt được các yêu cầu từ hãng trong việc cung cấp các giải pháp CAM cao cấp. Từ tháng 5 2021, OneCat Việt Nam chính thức trở thành đơn vị được Autodesk ủy quyền cung cấp các sản phẩm trong mảng CAM Specialization. Với việc đạt chứng nhận này, OneCat hiện tại có thể cung cấp cho các doanh nghiệp sản xuất ở Việt Nam bộ giải pháp CAD/CAM hoàn chỉnh nhất cho toàn bộ quy trình, từ thiết kế đến gia công sản xuất. OneCat Việt Nam tự hào có đầy đủ chuyên môn và nhân lực để cung cấp, triển khai và đào tạo các giải pháp gia công cao cấp của Autodesk, đặc biệt trong ngành khuôn ép nhựa, khuôn dập và sản xuất các sản phẩm phức tạp bằng các máy gia công từ 3 đến 50 với hiệu quả và chất lượng cao nhất. Hãy liên hệ với chúng tôi để được tư vấn và hỗ trợ chuyên sâu về các giải pháp gia công CAM nhé. Autodesk Eagle là giải pháp phần mềm của Autodesk để ứng dụng trong lĩnh vực thiết kế mạch điện PCB. Trước đây, phần mềm này được phân phối riêng lẻ hoặc được tích hợp kèm trong các sản phẩm của Autodesk. Từ cuối tháng 1 năm 2021, Autodesk đã thông báo chính thức ngừng phân phối Eagle riêng lẻ. Thay vào đó, Autodesk Eagle sẽ được phân phối cùng với Fusion 360 trong gói phần mềm Fusion 360 with Eagle. Bên cạnh đó, Autodesk cũng ngừng tích hợp Eagle vào các sản phẩm như bộ Product Design and Manufacturing Collection, Morflow, Bogomil, PowerShop, FeatureCAM, NetFab và phần mềm CFD. Tuy nhiên, người dùng của các sản phẩm nói trên vẫn có thể sử dụng được các tính năng tương tự của Autodesk Eagle để tiếp tục các thao tác thiết kế mạch điện PCB thông qua bộ công cụ Electronic của Fusion 360 được tích hợp trong gói sản phẩm của họ. Bắt đầu từ ngày 7 tháng 6 năm 2021, Autodesk ngừng cung cấp Fusion 360 with Cloud Redis. Fusion 360 Cloud thuê bao sẽ vẫn tiếp tục cung cấp bình thường. Tại thời điểm gia hạn, Fusion 360 with Cloud Redis, người dùng có hai lựa chọn. Phương án thứ nhất, người dùng có thể lựa chọn là mua mới phần mềm Fusion 360 Cloud và mua riêng lẻ Cloud Redis theo gói. Phương án thứ hai, người dùng có thể chọn mua một trong các tiện ích mở rộng của Fusion 360 tùy vào nhu cầu và mục đích sử dụng như Fusion 360 Extension with Individual Asset, Machining Extension, Generative Design Extension, Netting and Fabrication Extension, Additive Build Extension and Manage Extension. OpenSpace là nền tảng mới và đang được phát triển mạnh ở thị trường Mỹ, giúp quản lý và theo dõi từ xa tiến độ công trình. Bên cạnh đó, OpenSpace còn có thể tích hợp với các nền tảng cloud của Autodesk. Các tính năng của OpenSpace dễ sử dụng, không mất nhiều thời gian để tìm hiểu và vận dụng. Chỉ cần trang bị camera 360 và app được cài trên điện thoại hay iPad là có thể tiến hành tham quan công trường của mình. Sau khi hoàn thành, các bên tham gia dự án có thể tham quan công trường ảo mà không cần phải tới trực tiếp. Một số lợi ích mà OpenSpace mang lại như kiểm tra được tiến độ dự án bằng cách so sánh mô hình thực tế với model BIM, tích hợp được với nền tảng BIM 360 qua phần Issue Management. Theo lộ trình sắp tới, tính năng này sẽ được tích hợp vào nền tảng Autodesk Construction Cloud, dùng công nghệ AI để tự động đánh giá mức độ hoàn thành của dự án. Với nền công nghiệp số hóa như hiện nay thì OneCat tin rằng đây là một thông tin không thể bỏ lỡ với các nhà thầu và chủ đầu tư. Các bạn cùng chào đón những tin tức thú vị về nền tảng này trong thời gian tới nhé! Vừa qua, ngày 24 tháng 8 2021, Autodesk Việt Nam đã tổ chức buổi webinar về chủ trương của Bộ Xây dựng theo quyết định 348 của Chính phủ về việc triển khai BIM. Buổi hội thảo này xoay quanh các văn bản được ban hành với nội dung như sau. Ngày 31 tháng 7 2020, Bộ trưởng Bộ Xây dựng, ông Phạm Hồng Hà đã ký quyết định số 1004 QĐ-BSD về việc phê duyệt kế hoạch chuyển đổi số ngành xây dựng giai đoạn 2020-2025, định hướng đến năm 2030.
Tiếp theo đó, ngày 2 tháng 4 2021, Thứ trưởng Bộ Xây dựng, ông Lê Quang Hùng đã ký quyết định số 348 QĐ-BSD về việc công bố hướng dẫn chung áp dụng mô hình thông tin công trình BIM. Năm 2023, ban hành đầy đủ các tiêu chuẩn áp dụng BIM trong thiết kế kiến trúc, kết cấu, hạ tầng, cơ điện. Năm 2025, khoảng 10% dự án xây dựng được triển khai trên nền tảng BIM. Bộ Xây dựng tiếp nhận hồ sơ thiết kế trên nền tảng BIM sẽ thẩm định bằng hình thức trực tuyến, dịch vụ công trực tuyến mức độ 4. Tiếp nối buổi webinar này, Autodesk Việt Nam sẽ có thêm 2 session trao đổi về việc xây dựng mô hình BIM và chia sẻ các dự án thực tế. Về thời gian tổ chức cụ thể, OneCAD Việt Nam sẽ thông báo đến quý khách hàng trong thời gian tới. Như các bạn đã biết, Inventor Professional là phần mềm của Autodesk phục vụ cho việc thiết kế kỹ thuật chuyên nghiệp dành cho ngành cơ khí, hỗ trợ các môi trường thiết kế chi tiết, lắp ghép, bản vẽ và trình diễn. Hiện tại, OneCAD Việt Nam đã và đang thực hiện chương trình chuỗi video về Tips and Tricks trong Inventor Professional với rất nhiều chủ đề như chế độ Line Mode và Dash Mode, sử dụng iRobotics trong Drawing, tính năng Copy Feature, sử dụng iLogic Design Copy, tính năng Paste and Go và một số tính năng hấp dẫn khác. Đội ngũ chuyên gia kỹ thuật của OneCAD hy vọng qua chuỗi video này, chúng tôi có thể chia sẻ đến người dùng những ứng dụng phần mềm một cách hiệu quả và tối ưu nhất. Cộng tác làm việc giữa các nhóm trong công ty hoặc làm việc trao đổi dữ liệu với đối tác là vấn đề khá thiết yếu hiện nay. Đặc biệt hơn là trong thời điểm dịch bệnh Covid này, rất nhiều công ty đã và đang áp dụng làm việc tại nhà. Để giúp việc cộng tác được diễn ra một cách trơn tru hơn, hãy cùng OneCAD Việt Nam xem phương pháp dưới đây nhé. Autodesk Inventor cho phép bạn cộng tác với mọi người, bất kể họ có dùng Inventor hay không. Tuy nhiên, nếu bạn đang cộng tác với những người dùng Inventor khác trong nội bộ của công ty, thì giải pháp tốt nhất là sử dụng Autodesk Vault. Vault là giải pháp BDM mà Autodesk mang tới cho người dùng, giúp quản lý dữ liệu Inventor và Non-Inventor, version và reversion của tệp tin, và còn nhiều tính năng hơn nữa. Với giải pháp này, thì công ty cần phải cài đặt Vault Server thông qua mạng LAN hoặc trên cloud dựa trên các nền tảng như Microsoft Azure và Vault Client cho nhân viên để truy cập tới Vault Server. Phương thức kết nối tới máy chủ có thể thông qua VPN hoặc VPS. Chi tiết hơn về phương thức triển khai, đào tạo, bạn có thể liên hệ với OneCAD Việt Nam để nhận được sự tư vấn và hỗ trợ. Bạn đã từng nghe qua một chiếc ô tô có thể biến thành một cỗ máy đi bộ chưa? OneCAD tin rằng với chuyên mục câu chuyện thành công ngày hôm nay sẽ đem đến cho các bạn một tin tức thú vị dưới đây. Vừa qua, Sunbird Ferrer đã hợp tác với New Horizons Studio của tập đoàn Hyundai Motor Group phát triển mẫu xe mới với tên gọi là Elevate. Elevate là phương tiện di động tối ưu đầu tiên với công nghệ kết hợp giữa ô tô điện và robot. Elevate có khả năng biến đổi từ một chiếc xe 4 bánh thành một cỗ máy đi bộ 4 chân, cho phép di chuyển qua những địa hình vượt quá khả năng của một chiếc xe địa hình hiện đại nhất. David Byron, giám đốc chiến lược thiết kế tại Sunbird Ferrer, chia sẻ rằng Generative Design cho phép họ giải quyết các vấn đề phức tạp, đồng thời nhìn thấy những thứ mà có thể họ không xem xét đến. Để tìm hiểu về tính năng Generative Design, OneCAD đính kèm một số bài viết để bạn có thể tham khảo ở bên dưới phần mô tả nhé. Các bạn thân mến, vừa rồi mình đã cùng nhau điểm qua một số tin tức nổi bật xoay quanh Autodesk. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo.